Hôm nay là cuối tuần và thường thì cuối tuần mình sẽ làm việc nhà và đi chợ mua đồ ăn cho cả tuần. Mình sẽ dẫn mọi người đi cùng mình tiện thể nói chuyện về việc tiết kiệm, đặc biệt là các bạn du học sinh trong thời kỳ vật giá đang leo thang. Mình đi du học từ năm mình 18 tuổi và đó là lúc mình bắt đầu học cách tự quản lý chi tiêu cá nhân. Nếu các bạn có tài chính dồi dào thì có thể bắt đầu học cách đầu tư càng sớm càng tốt. Nhưng mà mình nghĩ phần lớn các bạn sinh viên với khả năng tài chính eo hẹp hơn thì có thể bắt đầu bằng cách tiết kiệm. Và khi bắt đầu đi làm có thêm các nguồn thu nhập thì có thể bắt đầu đầu tư cũng chưa muộn. Việc đầu tiên mà mình nghĩ các bạn sinh viên khi bắt đầu sống tự lập nên học đó là việc quản lý tài chính cá nhân. Cơ bản nhất thì các bạn nên track những cái khoản thu chi hàng tháng, trung bình mỗi tháng tiêu bao nhiêu tiền và tiêu vào những việc gì. Để làm việc này thì mọi người cần phải theo dõi chi tiêu của mình trong một vài tháng, note lại mọi khoản tiền mà mình tiêu. Các khoản thu thì có thể là từ tiền mà ba mẹ cho, tiền học bổng hoặc là tiền các bạn đi làm thêm. Các khoản cần chi thì gồm các khoản chi bắt buộc và không bắt buộc. Ví dụ là khi mình còn đi học thì mỗi tháng mình sẽ phải trả tiền nhà, tiền đi lại, tiền đi chợ, mua đồ ăn hàng tuần và tiền mua các vật dụng cá nhân. Sau đó thì mình có thể dành ra một khoản nhỏ để đi ăn, đi chơi với bạn bè. Phần tiền còn lại thì mình sẽ bỏ vào tài khoản tiết kiệm. Sau một thời gian theo dõi thu chi rồi thì mọi người nên đặt ra kế hoạch tiết kiệm bao nhiêu % số tiền thu nhập hàng tháng, rồi sau đó chỉ tiêu phần còn lại dựa trên những cái kế hoạch chi tiêu mà các bạn đã ước lượng từ trước. Trong tài khoản ngân hàng thì mình cũng chia nhỏ thành các tài khoản đầu tư, tài khoản để đi du lịch hoặc về Việt Nam chơi, tiền emergency funding và một khoản tiền mặt nhất định để dùng khi cần. Mình thì không phải là một chuyên gia tài chính để đưa ra những cái lời khuyên chi tiết, nên là mình nghĩ mọi người có thể tham khảo thêm những podcast trên kênh của chú Hiếu Nguyễn, Hiếu TV. Đã có những cái video hướng dẫn rất là chi tiết về cách quản lý tài chính cá nhân và cách tích lũy tài sản. Việc thứ hai là mình có thể tiết kiệm tiền dành cho việc ăn uống. Nếu ở Việt Nam hoặc là các bạn đi du lịch các nước châu Á thì có thể tiền ăn ngoài không quá đắt. Nhưng mà nếu các bạn đi học ở các nước châu Âu, châu Úc và Mỹ thì nếu ăn ngoài thường xuyên thì sẽ rất là tốn tiền. Cho nên một trong những cách mà các bạn cần để tiết kiệm tiền là nấu ăn ở nhà và cũng để đảm bảo sức khỏe nữa. Thêm vào đó là nếu mọi người có thói quen uống cà phê thì việc pha cà phê và uống cà phê ở nhà cũng giúp tiết kiệm thay vì mua cà phê ở ngoài. Ví dụ như một cốc cà phê nếu pha ở nhà có giá từ 50 cent đến 1 đồng chẳng hạn, thì các bạn phải mua 4 đến 5 đồng nếu mà mua cà phê ở ngoài. Khác với khi ở Việt Nam thì mình thấy bố mẹ mình hay đi chợ mua đồ tươi sống gần như là hàng ngày. Nhưng mà từ khi sang Úc thì mình chỉ đi chợ một lần vào cuối tuần, vì các ngày trong tuần thì mình bận đi học hoặc là đi làm. Mặc dù sẽ không được ăn đồ ăn tươi ngon giống như khi mà mình ở Việt Nam, nhưng mà việc đi chợ một lần vào cuối tuần cũng giúp mình quản lý chi tiêu một cách dễ dàng hơn. Trước khi đi chợ thì mình hay check catalog của các siêu thị, như ví dụ như là siêu thị Woolworths hoặc là Coles, và lên list những thứ mình cần mua hàng tuần. Đây là cách mà mình đã học được từ các chị ở cùng nhà với mình từ khi mà mình mới sang Úc học đại học. Ở Úc thì các catalog này thay đổi hàng tuần, còn mình nhớ khi ở Anh thì catalog đổi 2 tuần mỗi lần. Thường thì trong mỗi tuần sẽ có nhiều thứ giảm từ 20 đến 50%. Và mình cũng thường hay để ý là nếu mà mình gần hết những vật dụng trong nhà như là nước giặt, dầu ăn hay là gạo thì mình sẽ canh mua trước vào tuần mà được giảm giá nhiều. Mọi người có thể nghĩ là những việc này thì bình thường chỉ tiết kiệm được vài chục đô mỗi tuần, nhưng mà tin mình đi, việc này có thể giúp các bạn tiết kiệm được một khoản khá hàng năm và cũng tiết kiệm cái thời gian mà các bạn đi chợ nữa. Sau một vài tuần đi chợ thì mình cũng ước lượng được là mình dành khoảng bao nhiêu tiền cho việc ăn uống mỗi tuần, và cũng mua một cái lượng đồ ăn như thế nào là vừa đủ và không bị mua quá nhiều gây lãng phí. Bình thường thì khi mà còn học đại học mình sẽ thuê nhà khá là gần trường trong khoảng cách mà mình có thể đi bộ hoặc là đi xe đạp. Có thể là giá nhà ở gần trường sẽ đắt hơn các khu ở xa trường, nhưng mà việc ở gần trường sẽ giúp các bạn tiết kiệm thời gian đi lại. Và buổi tối thì mình cũng có thể ở lại học trong thư viện thì cũng giúp tiết kiệm tiền điện, đặc biệt là trong mùa đông khi mà thời tiết rất là lạnh thì về nhà là phải bật sưởi. Thời gian tiết kiệm cho việc đi lại thì các bạn cũng có thể dành để học thêm hoặc làm thêm, vừa kiếm thêm thu nhập vừa có thêm kinh nghiệm để viết vào CV.
Và nếu không thực sự cần thiết thì các bạn cũng có thể chọn đi các phương tiện công cộng thay vì mua xe ô tô. Mặc dù xe ô tô ở nước ngoài thì khá là rẻ thôi, nhưng mà việc sở hữu xe ô tô sẽ làm mọi người phải chi thêm một khoản kha khá như là tiền xăng, tiền bảo hiểm xe, có thể tốn đến khoảng vài nghìn đô một năm. Thậm chí là hiện tại dù mình đã đi làm rồi, nhưng mà vì mình ở gần chỗ làm nên mình vẫn chưa thấy cần thiết phải mua xe. Và hàng ngày thì mình hay đi xe đạp đi làm. Nếu mà trong trường hợp mình cần đi đâu xa hoặc là đi chơi với bạn bè thì mình có thể thuê xe 1-2 ngày, thì chi phí cũng tiết kiệm hơn rất là nhiều so với việc mà mình mua xe nhưng mà ít khi dùng đến. Thứ tư là cân nhắc kỹ khi mua đồ mới và không mua đồ quá rẻ. Điều này thì nghe có vẻ mâu thuẫn, nhưng mà đã từ lâu lắm rồi mình không mua quần áo fast fashion hay là mua những thứ mà mình không thực sự cần thiết dù vì giá cả có rẻ đến đâu đi nữa, đặc biệt là các thiết bị điện tử. Mặc dù mình không phải là một người theo chủ nghĩa tối giản một cách quá strict, nhưng mà càng lớn thì mình thấy việc sở hữu quá nhiều đồ đạc sẽ làm cho không gian trong nhà trở nên bí bách, chật chội. Việc mua đồ mới vì những lý do không cần thiết, ví dụ như là đang vào đợt sale hay là mua sắm chỉ để giải tỏa stress, thì lâu ngày sẽ hình thành một cái thói quen. Và đương nhiên là cái thói quen này sẽ không giúp các bạn tiết kiệm được tiền. Đối với những đồ dùng hàng ngày, trong đó có quần áo, giày dép, laptop, điện thoại, thì thường mình chi một khoản vừa phải để mua đồ tốt một chút. Ví dụ như quần áo thì mình hay mua đồ basic có chất liệu tốt, mặc thoải mái, thay vì sở hữu quá nhiều quần áo thời trang nhưng mà chất lượng không tốt hoặc là mặc không thoải mái. Việc mua đồ chất lượng tốt hơn một chút, tùy theo tài chính của mỗi người, thì có thể dùng được bền và lâu hơn. Từ đó cũng giúp các bạn tiết kiệm tiền từ việc mua đi mua lại nhiều lần. Đó là những cách mà mình học để tiết kiệm từ khi mà mình còn đi học đại học. Và những cách này đã trở thành thói quen, nên là khi đã đi làm, mình dù kiếm được nhiều tiền hơn thì mình vẫn giữ cái ý thức tiết kiệm và quản lý tài chính cá nhân. Hy vọng là video này sẽ giúp mọi người, đặc biệt là các bạn sinh viên, có thêm ý thức quản lý thu chi của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo của Unordinary Researchers. Đừng quên like và subscribe để ủng hộ mình. Bye!